Chào mừng các bạn đã đến với kênh Pikachu Review Phim. Hôm nay mình sẽ tóm tắt một bộ phim kinh dị đặc biệt, hợp tác giữa Việt Nam và Hàn Quốc, được tổng hợp từ 5 câu chuyện kinh dị ngắn khác nhau. Bộ phim có tên gọi Phiên chợ của quỷ. Không để các bạn đợi lâu, bắt đầu vào thôi nào. Câu chuyện thứ nhất. Câu chuyện này xoay quanh Mi-yeon, một cô gái trẻ vừa rời thành phố để chuyển đến sống ở một ngôi làng hẻo lánh. Cô rất thích nơi này vì không khí yên bình, người dân thì rất gần gũi. Mọi thứ đều khiến cô hài lòng, ngoại trừ một việc, chính là cái cây to mọc ở giữa ngôi làng, ngay trước nhà của cô gái. Mi-yeon cảm thấy lạ khi đang là mùa đông, nhưng cái cây lại bắt đầu tỏa hương, và bên trong bay ra rất nhiều phấn hoa, lan tỏa đi khắp ngôi làng. Vào một hôm, Mi-yeon nhìn thấy rất nhiều người dân tụ tập trước chỗ cái cây. Cô đến hỏi thì được biết, trưởng làng đang có ý định chặt bỏ cái cây này để xây một sân golf. Tuy nhiên rất nhiều người dân đã phản đối, cho rằng cái cây này là vật thiêng liêng đối với họ. Khi ông trưởng làng vừa đi ngang, Mi-yeon nhìn thấy trên cổ ông ta có một vết sưng đỏ kỳ lạ. Cô sau đó về nhà và lên mạng tìm kiếm thông tin về cái cây, biết được nó đã tồn tại rất lâu, trước khi cả ngôi làng này xuất hiện. Người dân ở đây rất tôn thờ cái cây, cho rằng nó giúp xua đuổi tà ma và bệnh tật. Tuy nhiên nhiều năm trở lại đây, cái cây bắt đầu héo dần không rõ nguyên do. Dân làng đã mời rất nhiều pháp sư đến làm lễ, thế nhưng vẫn không có tiến triển. Tối đó Mi-yeon đến trước chỗ cái cây, bỗng phát hiện trên thân cây mọc ra những đóa hoa trắng kỳ lạ. Cô tiến đến định chạm vào, bất ngờ một người đàn ông mặc áo đen từ đâu xuất hiện, bảo rằng đã đến lúc để tất cả phải trả giá. Nói xong ông ta bắt đầu đọc một thứ ngôn ngữ quái dị nào đó, khiến Mi-yeon hoảng sợ vội chạy đi. Khi đi ngang chỗ một bụi rậm gần đó, cô phát hiện có rất nhiều hoa trắng đang mọc. Vừa đến định chụp lại, Mi-yeon giật mình khi thấy một xác chết nằm ngay kế bên, trên người cũng mọc vô số những bông hoa. Cô gái hoảng sợ vội chạy về nhà, gọi điện cho cô bạn thân để kể lại mọi chuyện. Tuy nhiên do bức ảnh chụp quá tối, nên Mi-yeon không thể chứng minh lời mình nói. Trong lúc còn đang hoang mang, cô bỗng phát hiện trên cổ mình có một vết sưng đỏ kỳ lạ. Nghĩ rằng là do mụn, Mi-yeon cố gắng dùng tay bóp nát nó. Tối đó Mi-yeon mơ thấy một giấc mơ đáng sợ. Cô nhìn thấy quá khứ của ngôi làng, và người đàn ông mặc áo đen bí ẩn kia đang thực hiện một nghi lễ gì đó trước cái cây. Tuy nhiên vật hiến tế cho nó, không ai khác lại chính là cô. Mi-yeon giật mình tỉnh giấc, kinh hãi phát hiện trên cổ mình có một bông hoa đang mọc. Lúc này bên ngoài bỗng có tiếng la hét. Mi-yeon chạy ra kiểm tra, nhìn thấy những người dân trong làng đang điên cuồng chạy đến chỗ cái cây. Da mặt bọn họ mọc đầy những bông hoa, đau đớn lao đến trước cái cây và ôm chặt lấy nó. Mi-yeon cố trấn tĩnh bọn họ nhưng hoàn toàn không có tác dụng. Cô gái hoảng sợ chạy về nhà khóa trái cửa. Khi nhìn vào gương, Mi-yeon kinh hãi khi thấy gương mặt mình đã mọc đầy những bông hoa. Cô cố dùng dao để cắt chúng khỏi gương mặt, nhưng sau đó đã làm rách toạc luôn cả lớp da. Tiếng hét đau đớn của Mi-yeon cũng là cái kết cho câu chuyện đầu tiên. Sáng hôm sau, tất cả người dân trong làng đều đã biến mất, bọn họ đã hòa làm một với cái cây. Và điều bất ngờ xảy ra, khi nó đã không còn chút héo úa nào, mà đã trở lại xanh tươi như trước. Câu chuyện thứ hai. Câu chuyện xoay quanh Chae-won, cũng chính là bạn thân của nữ chính ở phần đầu. Cô ấy là một người rất quan tâm vẻ ngoài, đặc biệt là gương mặt của mình. Đã nhiều lần Chae-won muốn đi phẫu thuật thẩm mỹ, tuy nhiên do chi phí đắt đỏ nên vẫn chưa thể thực hiện được. Chae-won sống một mình tại một căn hộ chung cư cũ. Hôm đó khi vừa về nhà, chợt cô phát hiện trước cửa căn hộ hàng xóm có đặt một thùng đồ vừa được shipper gửi đến. Vì tò mò nên Chae-won liền lấy cắp nó mang về nhà của mình. Khi mở thùng đồ, cô phát hiện bên trong là một chiếc mũi nhân tạo với sóng mũi thẳng tắp vô cùng xuất sắc. Một người chú trọng ngoại nhìn như Chae-won, lập tức liền thử đặt nó vào gương mặt của mình. Chiếc mũi như có xúc giác, lập tức dính chặt vào mặt cô gái. Chae-won vô cùng bất ngờ khi thấy gương mặt mình, nhờ chiếc mũi mà đã trở nên xinh đẹp hơn bội phần. Lúc này bên ngoài có tiếng bấm chuông. Giọng nói phát ra là của người phụ nữ hàng xóm kế bên, hỏi Chae-won xem có thấy thùng đồ đặt trước nhà của mình không. Cô gái tất nhiên là phủ nhận, nói rằng mình không biết. Tưởng rằng người phụ nữ đã bỏ đi, Chae-won từ từ hé đầu vào lỗ mắt mèo trước cửa, thì giật mình khi thấy một con mắt ghê rợn nhìn thẳng vào trong. Mặc dù vậy cô gái vẫn không sợ, ngày hôm sau vẫn sửa soạn để đi làm như mọi khi. Nhờ chiếc mũi mới mà Chae-won nhanh chóng thu hút ánh nhìn từ các đồng nghiệp xung quanh. Bọn họ khen cô gái hôm nay trông rất xinh đẹp, muốn hỏi bí quyết nhưng cô nhất quyết không nói, chỉ bảo mình đi massage gương mặt mà thôi. Tối đó khi trở về nhà, Chae-won lại phát hiện thêm một thùng đồ khác đặt trước cửa nhà hàng xóm. Không bỏ qua cơ hội, cô gái lập tức trộm thêm lần nữa. Lần này bên trong chiếc hộp là một đôi mắt giả. Chae-won từ từ gắn nó vào thay cho đôi mắt của mình. Cô gái ngắm nghía gương mặt càng lúc càng xinh đẹp, tâm trạng vô cùng hào hứng bèn lấy quần áo ra để chụp hình tự sướng. Thế nhưng chưa được lâu thì bên ngoài lại có tiếng bấm chuông. Chae-won phát hiện lại là người phụ nữ hàng xóm hôm qua đến để đòi lại hộp đồ trước cửa. Mặc cho Chae-won bảo rằng mình không có lấy, nhưng cô ta vẫn liên tục la hét một cách điên cuồng. Vừa ghé nhìn vào lỗ mắt mèo, bất ngờ một thanh kim loại đâm thẳng vào, khiến Chae-won giật mình lùi lại. Người phụ nữ sau đó đập nát cánh cửa để xông vào trong. Chae-won sợ hãi cố thủ, nhưng cô ta nhanh chóng lao đến, cầm búa định giết chết cô gái. Hai bên giằng co một lúc và Chae-won tranh thủ lúc người phụ nữ không chú ý, đã cầm cục tạ đập mạnh vào đầu khiến cô ta choáng váng ngã xuống đất. Tưởng rằng đã bỏ cuộc, thế nhưng người phụ nữ sau đó vẫn ngồi dậy, muốn đòi lại thứ đang nằm trên gương mặt của Chae-won.
Cô gái không chút chần chừ, liền cầm búa đập mạnh vào mặt người phụ nữ, sau đó thêm một nhát lên đỉnh đầu khiến cô ta chết ngay lập tức. Chỉ vì ngoại hình, một số người có thể bất chấp làm tất cả, cho dù đó có phải là giết người đi chăng nữa. Câu chuyện thứ 3. Câu chuyện này xoay quanh một nữ sinh trung học tên Susan. Cô có hai người bạn thân là Jiwoo và Eugene. Hôm đó trong giờ ra chơi, bọn họ tám với nhau về những đoạn video ma ám được lan truyền trên internet. Trong đó có hướng dẫn cách để nhìn thấy ma, chính là đặt hai bàn tay theo hình một biểu tượng và nhìn qua cái lỗ ở giữa. Susan cười cợt không tin những chuyện nhảm nhí này. Tối đó về nhà, mẹ cô gái nhìn thấy điểm kiểm tra giữa kỳ dưới trung bình thì rất tức giận, cho rằng con mình không lo học hành mà suốt ngày chỉ đi chơi. Vì muốn Susan dẹp bớt những thứ xung quanh để tập trung cho việc học, bà mẹ ngày hôm sau đã đến gặp bà sếp ở công ty để hỏi kinh nghiệm. Con trai bà ta từng rất ham chơi, nhưng sau đó đã thay đổi 180 độ, chỉ tập trung học hành và đã đạt điểm cao nhất lớp. Bà sếp bảo rằng mình đã dùng đến một phương pháp đặc biệt. Thế là sau giờ làm, bà mẹ đã theo chỉ dẫn, đến một tòa nhà cũ bỏ hoang, nơi trước đây từng là một ngôi trường trung học. Sau khi vào bên trong, bà ta tìm đến căn phòng số 414. Trong phòng có một tủ đồ của một học sinh tên là Shin Se-jang. Bước vào đó sẽ đến được nơi cần đến. Bà mẹ sợ hãi nhưng cũng nhanh chóng làm theo. Khi vừa bước vào, cánh cửa ngay lập tức đóng sầm lại. Trong bóng tối, bà mẹ từ từ tiến về phía trước, cuối cùng đặt chân đến một khu chợ, nằm giữa một khu rừng tối tăm u ám, xung quanh là những hồn ma vô cùng đáng sợ. Bà mẹ run rẩy tiến đến ngôi đền gần đó, nhìn thấy giữa sân có đặt một túi vải cùng vài con dao. Biết rằng đây là nghi thức để thực hiện dao kèo, bà ta từ từ cầm dao cắt vào tay mình, khiến máu túa ra ướt đẫm lên túi vải. Bà mẹ sau đó vì choáng váng nên đã ngất xỉu. Đến khi tỉnh lại, bà ta phát hiện bản thân đang nằm trong tòa nhà bỏ hoang, kế bên có một cái hũ để tên Shin Se-jang. Tối đó khi vừa về nhà, bà mẹ liền đến phòng của Susan, đặt cái lọ xuống dưới giường, còn lá bùa thì nhét vào con thú bông yêu thích của cô gái. Những ngày sau đó, lá bùa bắt đầu có hiệu lực. Susan ở trường tập trung học hành, không còn quan tâm bất kỳ điều gì khác. Bài kiểm tra giữa kỳ cô gái cũng đạt điểm tối đa, khiến bà mẹ vô cùng vui mừng. Hai cô bạn thân cảm thấy tò mò, không hiểu vì sao một người học lực trung bình như Susan lại có thể làm được điểm cao như vậy. Lúc này ở nhà, bà mẹ đang cắt thịt bò định làm bữa tối cho con gái, nhưng vô tình lại bị con dao cắt vào tay. Ngay lập tức, Susan ở trường cũng bắt đầu chảy máu mũi một cách kỳ lạ. Tối đó trên đường về nhà, cô gái cảm thấy có thứ gì đó đang đi theo mình. Susan nhìn quanh nhưng không hề phát hiện, một nữ sinh với cơ thể đầy máu đang đứng ngay trước mặt. Khi vừa về nhà, bà mẹ nhìn thấy con gái có thái độ kỳ lạ, không nói không rằng chỉ một mạch bỏ lên phòng. Khi vừa mở cửa, bất ngờ Susan lao đến bóp chặt cổ bà ta, gương mặt không có chút cảm xúc. Cô gái sau đó bất ngờ thay đổi mục tiêu, tự mình đến trước bức tường và đập đầu liên tục đến khi ngất xỉu. Bà mẹ hoảng hốt vội đưa con gái vào bệnh viện. Bác sĩ sau khi kiểm tra, cho rằng vì áp lực học tập quá nhiều, đã khiến dây thần kinh của Susan gặp vấn đề. Việc cần làm là phải để cô gái được nghỉ ngơi thư giãn đầy đủ. Sau khi trở về nhà, bà mẹ cảm thấy bản thân đã quá ích kỷ, khi không quan tâm đến cảm xúc của con mình, mà chỉ muốn nó đạt điểm cao. Bà ta định sẽ ngưng sử dụng lá bùa. Nhưng khi vừa cúi xuống gầm giường, bất ngờ liền bị một thứ gì đó kéo ra xa. Bà mẹ chưa kịp hoảng hốt, một luồng gió bay thẳng vào phòng. Vết cắt ở chỗ bàn tay lần trước bất ngờ chảy máu dữ dội, khiến bà ấy vô cùng hốt hoảng. Lúc này ở chỗ Susan, đang ở trường học thêm thì bất ngờ những học sinh xung quanh có biểu hiện kỳ lạ, như thể đang bị quỷ nhập. Cô gái sợ hãi bèn đưa hai bàn tay lên trước mặt, nhìn qua cái lỗ thì giật mình khi thấy một hồn ma nữ sinh đứng ngay đối diện. Thì ra những học sinh ở đây đều được bố mẹ dùng lá bùa để nâng cao năng lực học tập. Tuy nhiên sự thật là tất cả đều bị điều khiển bởi những hồn ma của những học sinh giỏi, từng tự tử vì áp lực thi cử trước đây. Susan sợ hãi cố bỏ chạy, nhưng ngay lập tức liền bị hồn ma Shin Se-jang giữ lại, ép cô ngồi vào bàn và liên tục làm bài kiểm tra. Đôi khi chạy theo những gì bản thân không thể với tới, sẽ mang đến những tai họa không ngờ. Câu chuyện thứ 4. Mở đầu câu chuyện là cuộc rượt đuổi đầy gây cấn giữa hai cảnh sát là Jungon và Jong-sik, cùng với tên tội phạm bị truy nã Jong-su. Mặc dù đối phương là kẻ nguy hiểm, thế nhưng vì không được phép nổ súng, nên hai viên cảnh sát sau đó đã để mất dấu tên tội phạm. Biết rằng nếu nhiệm vụ thất bại, việc thăng chức cũng sẽ trở nên khó khăn. Jong-sik vì thế đã cùng Jungon lái xe đi tuần tra xung quanh, hy vọng phát hiện thấy dấu vết tên tội phạm. Đến nửa đêm, bọn họ cuối cùng đã tìm thấy chiếc xe của Jong-su đậu trước một ngôi nhà hoang. Cả hai không suy nghĩ liền nhanh chóng tiến vào trong. Bọn họ nhìn thấy trước sân có treo vài cái áo màu đỏ kỳ lạ. Ngoài ra còn có cả loài hoa trắng từng xuất hiện ở câu chuyện đầu tiên. Đi vào trong nhà, Jungon phát hiện trên bàn có rất nhiều nội tạng cơ thể người, kèm theo mùi hôi thối nồng nặc. Nhận ra đây có thể là căn cứ của gã tội phạm, Jong-sik định gọi thêm người đến chi viện. Tuy nhiên Jungon từ chối vì muốn tự mình lập công. Nếu giải được vụ này, bọn họ nhất định sẽ được thăng chức. Cả hai sau đó tiến sâu vào ngôi nhà. Khi bước vào một căn phòng, bọn họ kinh hãi khi thấy một xác chết không đầu nằm trên giường. Dường như đây là một vụ án buôn bán nội tạng quy mô lớn. Khi bước sang nhà tắm, cả hai sững sờ khi thấy một cái đầu người nằm trên bồn rửa, không ai khác chính là gã tội phạm Jong-su mà bọn họ đang truy lùng. Nhận thấy kẻ sát nhân đang trốn ở đâu đó trong nhà, cả hai nhanh chóng đi xuống tầng hầm kiểm tra. Tại đó bọn họ phát hiện một khu vực đặc biệt dùng để giải phẫu cơ thể người. Trên bàn mổ là xác một người phụ nữ với gương mặt nổi đầy những bông hoa trắng.
Ngoài ra còn có rất nhiều camera xung quanh, chứng tỏ kẻ sát nhân đã theo dõi từng bước đi của bọn họ. Biết rằng vụ án này đã trở nên nguy hiểm, Jong Sik yêu cầu Jungon gọi điện nhờ thêm người đến hỗ trợ. Tuy nhiên vừa nói xong, bỗng đèn căn phòng bỗng chợt tắt. Jong Sik dọi đèn xung quanh, thì đứng hình khi thấy một gã đàn ông tóc dài cao lớn, đang bóp chặt cổ của cậu cảnh sát đồng nghiệp. Ông ta dùng súng bắn vào người gã đàn ông, khiến hắn ta tức giận liền kéo Jungon vào góc tường, dùng dao cứa cổ cậu thanh niên. Jong Sik liên tục nã súng về phía gã sát nhân, khiến hắn lập tức bỏ chạy. Tranh thủ thời cơ, ông ta bèn đưa cậu đồng nghiệp đang bị thương rời khỏi đó. Tuy nhiên vừa ra khỏi tầng hầm, gã sát nhân bất ngờ xông tới đè Jong Sik xuống sàn. Trong lúc giằng co, ông ta đã nổ súng khiến gã sát nhân ngay lập tức ngã quỵ. Trong khi đó Jungon vì vết thương quá nặng nên cũng đã tắt thở ngay sau đó. Jong Sik phát hiện trên bụng mình có một mũi kim. Ông ta cố gắng gượng dậy nhưng nhận ra cơ thể đang dần tê liệt. Lúc này một gã đàn ông mặc áo đen xuất hiện trước mặt, miệng liên tục đọc một thứ ngôn ngữ kỳ lạ. Ngay lập tức gã đàn ông tóc dài lúc nãy bỗng tỉnh dậy. Có lẽ ngay từ ban đầu, hai viên cảnh sát đã ghé nhầm một nơi mà bọn họ đáng lẽ không nên đến. Câu chuyện thứ 5. Mở đầu câu chuyện lần này là hình ảnh một xác chết nữ sinh với cơ thể đầy máu. Tư thế khi chết cũng vô cùng quái dị. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra, hãy quay lại cách đây vài ngày trước. Nhân vật chính là một nữ sinh người Việt Nam tên Mai. Cô có hai người bạn thân là Lana, cùng một cô gái người Hàn Quốc tên Serin, đang là sinh viên của một trường quan hệ quốc tế. Hôm đó là tiết học về môn dân gian Việt Nam. Thầy giáo lấy chủ đề về việc các hồn ma có thật trên đời hay không. Mai trước giờ không tin những chuyện tâm linh. Tuy nhiên ông thầy cho biết, thế giới giữa người sống và người chết vẫn luôn có một sợi dây vô hình thắt chặt. Ông ta cho biết thêm ở khu đất hoang gần trường, có một cái giếng được đồn đại là cánh cổng kết nối hai thế giới. Tuy nhiên đến giờ vẫn chưa có ai kiểm chứng. Tối đó ba cô gái hẹn nhau đến một quán bar để tiệc tùng. Trong lúc vui vẻ, bọn họ nổi hứng muốn đi khám phá thử khu đất bỏ hoang mà ông thầy đã đề cập. Dạo này trên mạng có rất nhiều video chủ đề tâm linh ma quỷ, thu hút hàng triệu lượt xem. Sejin muốn nhân cơ hội này, quay một video để quảng bá cho kênh của mình. Thế là đúng nửa đêm, ba cô gái sau đó đã kéo nhau đến chỗ khu đất hoang gần trường. Đi vào bên trong, bọn họ phát hiện một bức tượng kỳ quái nằm ngay dưới gốc cây. Gần đó chính là cái giếng mà ông thầy đã nói. Ba cô gái nhìn xuống bên dưới, nhưng hoàn toàn không thấy đáy. Sejin đọc được trên mạng cách để nhìn thấy ma, chính là đặt hai tay lên trước mặt và nhìn vào cái lỗ ở giữa. Cô gái sau đó hướng mắt về chỗ cái giếng, thì bất ngờ phát hiện một bàn tay đen xì. Cô bạn Lana sau đó vì tò mò, nên cũng bắt chước làm theo. Khi vừa hướng mắt xuống giếng, bất ngờ cô gái đứng khựng lại, cơ thể không chút động đậy. Hai người kế bên không hiểu chuyện gì, vừa định lại gần thì bất ngờ bị thứ gì đó hất văng ra xa. Đến khi bọn họ đến bên cạnh Lana, thì kinh hãi thấy cô gái đã chết từ lúc nào, gương mặt bị cào nát trông vô cùng đáng sợ. Hai cô gái hoảng loạn vội bỏ chạy, nhưng khi quay đầu lại, bọn họ phát hiện cái xác đã biến đâu mất. Về đến ký túc xá, Serin khóc lóc tự trách bản thân đã khơi mào mọi chuyện. Mai cố gắng an ủi động viên cô bạn. Cô sau đó đi vào nhà vệ sinh để rửa mặt. Bất chợt vòi nước chảy ra một thứ chất lỏng đỏ như máu. Mai như bị ai điều khiển, tự đặt hai bàn tay lên trước mặt. Cô kinh hãi khi thấy một hồn ma từ trong buồng vệ sinh bò ra, đưa tay tóm lấy chân cô gái. Mai sợ hãi hét lớn. Đến khi một học sinh khác bước vào, thì mọi thứ đã trở lại bình thường như trước. Tối đó Mai nằm mơ thấy một giấc mơ đáng sợ. Cô dưới góc nhìn của cô bạn Lana, nhìn thấy cô gái bị hai hồn ma giữ chặt cơ thể. Trong khi đó một hồn ma khác từ dưới giếng trồi lên, thích thú cào nát gương mặt của Lana. Sáng hôm sau vừa ngủ dậy, Mai đến lớp thì thấy rất nhiều học sinh tụ tập bàn tán. Cô không tin vào mắt mình khi thấy Sejin đã chết trong ký túc xá, hai tay vẫn đang làm động tác đáng sợ kia. Nghĩ rằng cái chết của hai cô bạn rất bất thường, Mai bèn đến gặp ông thầy giáo để nhờ giúp đỡ. Cô kể lại mọi chuyện và cho rằng mình sẽ là người tiếp theo bị giết. Ông thầy nghe đến đây bèn đưa cho Mai một cái hũ, yêu cầu cô đến chỗ cái giếng, lấy một vài mảnh vật dụng của người chết và đặt vào bên trong. Mai sau đó nghe lời ông thầy, đã tự mình đến chỗ cái giếng một lần nữa. Cô nhìn thấy trên thành giếng có dính một cái móng tay, bèn cố với lấy nó. Tuy nhiên giữa chừng, bất ngờ một bàn tay từ đâu xuất hiện, lôi thẳng cô gái xuống bên dưới. Mai đến khi tỉnh lại, đã thấy bản thân nằm giữa khu chợ của người chết. Cô sợ hãi cầm cái hũ đi vào ngôi đền gần đó. Lúc này một gã đàn ông mặc áo đen xuất hiện, thích thú nhìn vào mắt của Mai và bảo cô có đôi mắt rất đẹp. Cô gái chưa hiểu chuyện gì, mọi thứ xung quanh bỗng tối sầm lại. Đến khi tỉnh dậy, Mai choáng váng khi phát hiện mình đã bị mù. Thì ra ngay từ ban đầu, đây chính là kế hoạch của ông thầy. Có lẽ đây là cách duy nhất để cô gái tránh được số phận bi thảm như hai cô bạn của mình. 5 câu chuyện đến đây cũng đã hết. Bạn có ấn tượng nhất với câu chuyện nào? Hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.